thương quá trời thương luôn nè, trời coi nè, làm gương không có dám nhúc nhích đâu, tiểu thư dữ lắm chứ bộ, tiểu thư là già nhất cái đám nè, 3 năm hả, tiểu thư chứ được 3 năm ha, tiểu thư chắc được 3 năm rồi ha. Ừ, mấy mèo lâu lắm rồi nè, mèo bà ngoại nè. Đây đây, dám hó hé, hó hé bà ngoại quánh, bà ngoại tiểu thư nè, dài nhất trong đám nè, dài nhất trong đám lục lăng nè, mẹ của ca cao với con bé vàng nè, rồi tướng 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 em bé nha, em bé xíu nha, nằm ở kìa, có dám hó hé đâu, hó hé thì bị quánh mắt nhắm nghiền luôn, quá trời quá đất rồi, chết rồi, thương dữ luôn á. Còn này ai ta cưng quá nè, nằm mà nằm gọi là nằm im ru luôn. Tiểu thư ơi, tiểu thư à, tiểu thư bà ngoại ơi, da như cái cà nghe nằm đứng nè. Thương quá trời luôn á, âu ôm ví dầu cầu dáng đóng đinh, ôi duỗi hai chân kìa kìa, ngủ say sưa luôn rồi. Trời ơi, tiểu thư chưa phát hiện á, phát hiện nhắn tán banh xác luôn quá. Có phát hiện đừng đánh em mấy con, tội nghiệp mấy con. Người ta thấy cưng lắm chứ bộ, người ta nằm im ghe luôn nè, có dám hó hé đâu. Mà mẹ nằm quăng à, nằm à, mắt lim dim à. Cưng quá trời cưng. Trời ơi, bố mẹ đi. Quá trời cưng rồi. Tới ngủ rồi. Quá trời đã rồi. Thương chưa? Quá thương rồi. Tướng ngủ dễ ghét không? Tướng này còn dễ ghét hơn nữa nè. Hai đứa này bốn nè. Vàng lợt nè. Bà cô chú nha, chúc tụi con ngủ ngon, bye bye nha.